Ngày xưa, trong một vương quốc xa xôi của Trung Hoa, có một vị vua mới lên ngôi. Dù nắm quyền cai trị, quốc khố của nhà vua lại trống rỗng, khiến ông vô cùng lo lắng về tương lai của đất nước và dân chúng. Nhà vua không biết làm cách nào để vực dậy nền kinh tế đang kiệt quệ và đem lại sự thịnh vượng cho vương quốc của mình. Một đêm nọ, trong giấc mơ của mình, nhà vua thấy một cảnh tượng kỳ lạ. Trước mắt ông hiện ra một linh vật kỳ diệu, to lớn và đầy uy lực. Linh vật này có hình dạng như một con rồng màu vàng, với cặp sừng giống sừng lân, thân mình oai vệ và rực rỡ. Linh vật này đang nằm trong một căn phòng đầy vàng bạc châu báu, phát ra ánh sáng lấp lánh khắp nơi. Nhà vua ngạc nhiên và chưa kịp hỏi han thì thần linh trong mộng đã xuất hiện. Thần linh nói, đây là tỳ hưu, một linh vật có khả năng thu hút tài lộc và bảo vệ của cải. Tỳ hưu rất thích vàng bạc và các vật quý hiếm, ăn không biết no và đặc biệt không bao giờ bài tiết, nên của cải chỉ có vào mà không có ra. Nếu ngươi tìm thấy nơi nó xuất hiện trong giấc mơ này, ngươi sẽ tìm được kho báu giúp quốc gia thoát khỏi khó khăn. Khi tỉnh dậy, nhà vua nhớ rõ giấc mơ và quyết định làm theo chỉ dẫn của thần linh. Ông gọi các quan thần và binh lính đến, kể lại giấc mơ và ra lệnh cho họ đi đến nơi linh vật tỳ hưu xuất hiện trong giấc mơ để đào bới. Quân lính vâng lệnh và bắt đầu tìm kiếm khắp nơi theo mô tả của nhà vua. Sau nhiều ngày tìm kiếm và đào bới, họ cuối cùng cũng tìm thấy một hầm sâu chứa đầy vàng bạc châu báu, đúng như những gì nhà vua đã thấy trong giấc mơ. Niềm vui sướng ngập tràn khắp vương quốc khi kho báu khổng lồ được phát hiện. Nhà vua lập tức dùng số tài sản này để lấp đầy quốc khố, xây dựng lại đất nước và đem lại sự thịnh vượng cho người dân. Để tôn vinh và biết ơn linh vật tỳ hưu, nhà vua cho đúc tượng tỳ hưu và đặt nó trong hoàng cung. Tượng tỳ hưu được làm từ vàng, mô phỏng lại hình dáng linh vật với cặp sừng lân, thân mình oai vệ và đôi mắt sáng rực. Tượng tỳ hưu không chỉ là biểu tượng của sự giàu có và thịnh vượng, mà còn là biểu tượng của sự bảo vệ và gìn giữ tài sản quốc gia. Nhà vua cũng ra lệnh rằng chỉ có vua và hoàng tộc mới được phép đúc tượng tỳ hưu, để đảm bảo rằng linh vật này chỉ bảo vệ và đem lại sự thịnh vượng cho hoàng thất và quốc gia. Từ đó, tỳ hưu trở thành một biểu tượng thiêng liêng trong văn hóa và tín ngưỡng của vương quốc. Câu chuyện về tỳ hưu và kho báu thần kỳ được truyền tụng qua nhiều thế hệ. Mỗi khi nhìn thấy tượng tỳ hưu, người ta lại nhớ đến câu chuyện về vị vua thông minh và linh vật kỳ diệu, cùng với niềm tin vào sự thịnh vượng và bảo vệ mà tỳ hưu mang lại.